chào anh em. Sau đây mình xin giới thiệu với anh em Oppo 300i Sơn iBurst cao cấp thương hiệu Zipass. Oppo 300i cao cấp Zipass sử dụng nhựa ABS cao cấp. Thanh này sử dụng nhựa ABS cao cấp này. Rất là dày dặn và chắc chắn anh em nhé. Hàng Zipass chính hãng thì có dập logo nổi Zipass ở trên sản phẩm. Còn thanh này được sử dụng từ inox 304. Cũng rất là dày dặn và chắc chắn này. Nên là sản phẩm anh em yên tâm trong quá trình sử dụng là không bị nóng chảy. Kiểu dáng thì chuẩn SHI 300i. Và đây là bộ đuôi sản phẩm này. Bộ đuôi sản phẩm có các cái bát gắn này. Rất là dày dặn và chắc chắn. Trên shop có hai mẫu. Đó là mẫu nắm đấm và mẫu cá mập. Sản phẩm full box mà. Sản phẩm đựng trong hộp. Trong hộp cũng có chữ Zipass ở trên sản phẩm. Hộp rất là dày dặn và chắc chắn. Xin cảm ơn anh em.